đi hôm nay bắt đầu bằng một nơi mà mình nghĩ bất cứ ai thích biển cũng sẽ mê. Không phải vì nó nổi tiếng, mà vì đứng đây tự nhiên mọi thứ chậm lại. Mình cũng mới biết cái tên nghe khá lạ, Mũi Bí Đầu, tiếng Hoa là bí thấu chèo. Lúc đầu mình còn đọc sai mấy lần. Hello các bạn, mình là Vita đây. Đây chính là con đường để mình đi chạy địa hình ở công viên Bí Đầu K-Park. Mọi người đi cùng mình nhé. Let's go. Có những nơi xem ảnh thì thấy đẹp đến nơi lại đẹp hơn ảnh. Mình tưởng màu nước trên mạng người ta chỉnh, ai ngờ ngoài đời xinh thật. No, baby, and although sometimes you act so crazy, I still wanna be your baby. And I'm like, oh, baby, you don't know what you don't know, baby. And although sometimes you act so crazy, I still wanna be your baby, baby. And I'm like, oh, baby, you don't know what you don't know, baby. And although sometimes you act so crazy, I still wanna be your baby, baby. Đi bộ ở đây khá nhẹ, không phải kiểu leo núi muốn bỏ cuộc giữa chừng. Đúng hơn là đi vài bước lại muốn dừng vài phút. Có những góc mình không lấy điện thoại ra chụp, chỉ đứng nhìn biển thôi, tự nhiên thấy vậy là đủ. Nếu có dịp tới Đài Loan, mình nghĩ mọi người nên dành nửa ngày cho chỗ này. Không đông, không ồn, không vội. Còn phía trước mới là đoạn mình thích nhất. Đi tiếp nhé. Có ai giống mình không? Mỗi lần đi biển là tự nhiên bước chậm lại. Không phải vì mệt, mà vì chỗ nào cũng muốn đứng ngắm thêm một chút.
Công nhận người Đài Loan làm mấy cung đường này hay thật vì khá dễ. Nhưng góc nhìn thì cứ thay đổi liên tục. Mình cứ nghĩ chắc đẹp nhất rồi. Đi thêm vài chục mét lại có view mới. Đây là kiểu địa điểm mà ảnh trên mạng không lột tả hết được. Đứng ở đây mới cảm nhận được gió, nghe được tiếng sóng và thấy không gian rộng đến thế nào. Có lúc mình chỉ đứng im, không quay, không chụp, chỉ nhìn. Nếu đi cùng bạn bè thì kiểu gì cũng sẽ có một người cứ 5 bước lại bảo: ê, đứng đây chụp cho tao một tấm. Rồi cuối cùng người mệt nhất lại là người cầm máy. Mình thích những nơi như thế này, không cần quá nhiều hoạt động, chỉ cần có biển, có gió là đủ. Nhưng hành trình hôm nay vẫn chưa hết. Phía trước là một địa điểm rất đặc biệt, nơi mà cư dân còn nhiều hơn khách. Có một điều mình rất thích khi đi du lịch Đài Loan là mỗi địa điểm đều mang một cảm giác rất khác. Vừa nãy là những con đường ôm sát biển, còn bây giờ khung cảnh bắt đầu thay đổi rồi.
Điều mình mong nhất mỗi chuyến đi không phải check-in thật nhiều, mà là tìm được một nơi làm mình muốn đứng lại lâu hơn dự định. Thực ra, đi với đúng người thì chỗ nào cũng vui. Nếu mọi người đang lên kế hoạch đi Đài Loan, mình khuyên nên dành ít nhất một ngày cho khu vực này. Đừng chỉ loanh quanh trong trung tâm Đài Bắc, ra ngoài một chút mới thấy Đài Loan đẹp theo một cách rất khác. Có những đoạn đường mình gần như quên luôn là đang quay vlog, cứ đi rồi ngắm. Mà nói thật nhé, đi du lịch kiểu này, điều mệt nhất không phải đi bộ mà là về nhà lựa ảnh. Amber light along the ridge, last star flickers off the edge. Hours held tight for way too long, finally letting go, moving on. Feel the warmth upon your face, step out of the shadow place. Every wound begins to mend round the bend. Daybreak coming in strong, carry every weight you've carried on. Daybreak soft and bright, turning every dark page into light. Daybreak rise and go, everything you need you already know. Daybreak brand new start, healing every quiet broken heart. Dewdrops glisten on the wire, birds unfold their first desire. Dust falls off the window pane, everything gets born again. Feel the warmth upon your face, step out of the shadow place. Every wound begins to mend around the bend. Daybreak coming in strong, carry every weight you've carried on. Daybreak soft and bright, turning every dark page into light. Daybreak rise and go, everything you need you already know. Daybreak brand new start, healing every quiet broken heart. You don't have to fix it all today, just let the light find you on the way. Every step is enough, you're enough. Các bạn ơi, khi mình đi tới đây mình sẽ kết thúc con đường đi treo dành cho người đi bộ nhé. Bye bye các bạn, see you later. Đây chính là công viên đảo Hòa Bình, một trong những nơi nổi tiếng nhất ở miền Bắc Đài Loan. Lần đầu nhìn, mình cứ tưởng đang ở một hòn đảo nào đó ngoài địa Trung Hải. Biển xanh, đá đủ hình dạng, không khí thì cực kỳ dễ chịu.
Những khối đá ở đây đã được gió và sóng biển bào mòn qua hàng nghìn năm. Mỗi tảng đá đều có hình dáng rất riêng. Mình thích nhất là ở đây không có cảm giác xô bồ. Ai cũng đi chậm, ai cũng tranh thủ ngắm biển. Có những nơi không cần biết lịch sử thế nào, chỉ cần đứng ở đó là đã thấy đáng để đi. Đảo Hòa Bình cho mình đúng cái cảm giác như vậy. Mình rất thích mấy bãi đá ở đây, không phải kiểu bãi cát để chạy nhảy, mà là những tảng đá đủ hình dạng, nhìn rất lạ. Đứng từ xa, cứ tưởng ai xếp từng tảng đá lên, nhưng thật ra thiên nhiên đã mất hàng nghìn năm để tạo nên khung cảnh này. Mình nghĩ đó cũng là điều làm nơi này đặc biệt. Nếu đi vào ngày nắng, đừng quên mang nón. Ở đây nắng khá gắt, nhưng đổi lại ảnh lên rất đẹp. Mình còn thấy khá nhiều người mang theo ghế xếp, ngồi đọc sách, ngắm biển. Lúc đầu mình chỉ định ghé khoảng 1 tiếng, cuối cùng ở lại lâu hơn dự tính. Có lẽ đó là dấu hiệu của một nơi đáng quay lại. Nếu có dịp đến Đài Bắc và muốn tìm một nơi vừa có biển, vừa có thiên nhiên, thì mình rất muốn giới thiệu chỗ này. Không quá ồn ào, không chen chúc, chỉ có biển, gió và rất nhiều khoảng lặng. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng mình trong hành trình hôm nay. Nếu thích những chuyến đi như thế này, đừng quên nhấn like và subscribe để chúng ta tiếp tục khám phá thêm nhiều nơi thú vị nữa nhé. Hẹn gặp lại ở hành trình tiếp theo.